Cố gắng lên anh em. Cuộc đời này nói chuyện bằng kết quả mà, nên là phải cố gắng lên. Còn trẻ, còn khỏe thì còn cố được. Cố để sau này về già mà không phải vất vả. Cố gắng cho gia đình và cố gắng cho chính bản thân mình. Nên là cố gắng làm việc đi anh em nhé. Cố lên.